Bài hát đầu tiên của em ra mắt là bài Thuyền Quyên. Bài cũng hot đó ha. Bài đó giai điệu sao? Dặm ngàn thiên lý tiếng người đi, mây nước ngu buồn ngày biệt ly, khóc cho duyên mình. Đường lối ở sang ngang. Là bài đó. Hay quá. Rồi bài tiếp theo của em là bài Xuôi Dòng Cửu Long. Ai xuôi về phương Nam lắng nghe tiếng đàn bên sông, lặng nhìn đám lục bình trôi, mấy hàng dừa nghiêng mình soi bóng. Chinh dòng sông đổ biển đông, như tình em thủy chung một lòng. Thương anh như sông với nước, nhớ anh nhiều như dâu nhớ tâm. Hay quá. Hay quá.